All right, so continue with the Odyssey. It does have a middle seat. See, never use it. Yeah, so that's seat. This is seat number 8 right there. Boom. So, and then it needs a cushion. I don't know, the cushion's here. Có cái chỗ để Yeah, maybe the cushion. cushion gì? Cái cushion để ngồi lên á. Hả? Cái cushion mình để ngồi lên á. Ở trong đó đó. Ở trong đó hả? Phải không? Cái này là cái gì? Không, cái đó nó còn thiếu cái, nó còn thiếu cái phần mềm á. Ồ, thấy à? Thôi không sao, cái đó mua cũng được. Cái đó mua bằng 5 triệu đồng, 8 triệu đồng thôi. Ok, rồi. Seat, middle seat. Để cái gối lên ngồi. Alright.